Vợ chồng già đôi lúc nói chuyện với nhau cũng rất tình tử. Già rồi anh không có quản em, quả pu quản gì, quả pu quản gì, anh không quản em và em không quản anh. Nì pu quản quả, nì pu quản quả, em không quản anh. Vậy thì ai quản anh, ai quản em? Sấy quản gì, sấy quản quả, ai quản anh, ai quản em? Học bài buổi tối cho vui mà.